Ở cuối tập 6, bằng vào sức mạnh của mình, Tiêu Viêm đã rất nhanh chóng đánh bại Mục Lục và giành được chiến thắng. Lúc này đây, sau khi đánh bại đối thủ của mình, ánh mắt của Tiêu Viêm lại hướng về người mình yêu. Trong giây phút đó, hai người tự như quên đi tất cả và chìm vào trong men say nồng nàn của tình yêu đôi lứa. Và sau khoảnh khắc đó, Tiêu Viêm cùng Huân Nhi rất nhanh đã trở về vị trí của mình để theo dõi những trận chiến tiếp theo. Tiêu biểu nhất trong cuộc chiến này chính là sự góp mặt của một người được mệnh danh là Huyết Tu La Ngô Hạo. Quả thực, hắn ta đúng là một người xuất sắc, chỉ trong ít phút, Ngô Hạo đã liền đánh bại đối thủ của mình. Và ngay sau đó, cầm chiến đao trong tay, hắn ta chỉ thẳng về phía Tiêu Viêm quát lớn. Người chính là Tiêu Viêm sao? Có dám xuống đây đánh với ta một trận không? Lúc này, ở trên khán đài, ngay khi nghe thấy tên kia khiêu khích, Tiêu Viêm liền đứng phát dậy, đấu khí trong nội thể cũng không ngừng trào dâng. Ở trong đấu trường, hai thanh niên đang nhìn chằm chằm vào đối thủ của mình. Đáng tiếc, ngay khi hai người hùng hổ định lao vào nhau chiến đấu, thì một thanh âm giả nua vang lên đã phá tan đi luồng khí thế của bọn họ. Sau đó, hai người đã phải lập tức trở lại vị trí của mình. Cuối cùng, ở lại quảng trường thêm một lát để xem Huân Nhi thi đấu, Tiêu Viêm sau đó đã cùng nàng trở về phòng của mình để chuẩn bị cho cuộc chiến ngày mai. Và khi màn đêm dần buông xuống, trong căn phòng yên tĩnh, Tiêu Viêm vẫn ngồi xếp bằng trên giường và bắt đầu tu luyện. Thời gian trôi qua, rất nhanh, Tiêu Viêm cũng tu luyện xong. Theo như hắn cảm nhận, chỉ khoảng 10 ngày nữa là đã có thể đột phá lục tinh đại đấu sư. Tuy vậy, thực lực của hắn vẫn là chưa đủ để trả thù cho cha mình. Mang theo gương mặt lạnh lùng, cầm miếng ngọc tượng trưng cho tính mạng của phụ thân, Tiêu Viêm lúc này cực kỳ phẫn nộ, hắn ta tự như muốn nghiền nát mọi thứ. Thế nhưng, trong lúc Tiêu Viêm nắm thật chặt vào viên ngọc kia, thì đột nhiên hắn cảm nhận được viên ngọc này cực kỳ đặc biệt. Tuy vậy, hắn vẫn không biết đó là gì, chỉ có thể chờ tới khi về Tiêu gia mà thôi. Và ngay khi Tiêu Viêm cất miếng ngọc đi, thì đột nhiên Dược lão ra ngoài và nói với hắn, ông đã không cảm thấy khí tức của dị hỏa trong Già Nam học viện. Tuy vậy, theo như suy đoán của ông, dị hỏa lúc này vẫn ở quanh đây và rất có thể dị hỏa này có liên quan tới nội viện. Nghe thấy vậy, Tiêu Viêm lúc này mới có một chút hứng thú. Nhất định hắn phải vào cái nội viện đó để xem thử. Thời gian trôi đi rất nhanh. Sáng hôm sau, Tiêu Viêm cùng Huân Nhi đã đi tới đấu trường và ngồi an tọa trên khán đài. Tuy vậy, đang trong lúc hai người đang nói chuyện vui vẻ, thì ở phía xa, một cô gái có tên Hổ Gia đã đi tới và khiêu khích bọn họ. Thế nhưng, đáp lại những lời khiêu khích ấy, Tiêu Viêm vẫn chẳng có chút nào động tâm. Thời gian trôi qua, khi mọi người ổn định lại, Phó viện trưởng đã xuất hiện trước toàn trường và thông báo cho mọi người biết những thông tin về cuộc tuyển chọn lần này. Và ngay sau đó, khi đã phổ biến luật lệ xong xuôi, vị lão nhân đứng ở giữa quảng trường đã lập tức cho trận chiến bắt đầu. Lúc này đây, khi âm thanh kia chấm dứt, ở giữa đấu trường, Tiêu Viêm cùng Huân Nhi đã lập tức tựa lưng vào nhau, đối mặt với cường địch vây quanh. Và chỉ sau giây lát, cuộc chiến cũng đã bắt đầu. Cầm huyền trọng xích trong tay, Tiêu Viêm cùng với Huân Nhi rất nhanh chóng đã hất văng những tên yếu ớt ra ngoài. Vào thời khắc này, ở giữa sân đấu hiện tại đã hình thành lên hai phía đối lập, một bên là nhóm người Bạch Sơn, một bên là nhóm người Tiêu Viêm. Rất nhanh, hai bên đã lập tức lao về phía đối phương và tấn công dữ dội. Tâm điểm của cuộc hỗn chiến này chính là màn đối đầu giữa Tiêu Viêm và Bạch Sơn. Có thể nói, cuộc chiến là vô cùng ngang ngửa. Trong tay Bạch Sơn, cây thương sắc nhọn liên tục đâm thẳng về phía Tiêu Viêm, khiến hắn ta phải liên tục tránh né. Tuy vậy, Tiêu Viêm cũng rất nhanh, cầm huyền trọng xích liên tục bổ về phía đối thủ của mình. Có thể nói, chiến đấu lúc này là hết sức ác liệt. Tới cuối cùng, phóng người lên không trung, từ trên tay Bạch Sơn, cây thương sắc nhọn bắt đầu xoay tròn. Từng đạo lôi điện giống như một luồng lốc xoáy đã bổ thẳng xuống mặt đất, khiến đấu trường lúc này như nổ tung. Từng đạo lôi điện theo đó cũng lao thẳng về phía Tiêu Viêm. Lúc này đây, đối diện với nó, cầm huyền trọng xích đứng lên ngang, khí thế trên người Tiêu Viêm bắt đầu bùng cháy. Mang theo sự lạnh lùng, chỉ một đòn đánh ra, Tiêu Viêm đã liền cắt đứt đi đạo lôi điện đang phóng tới người mình. Ngay sau đó, cầm huyền trọng xích cắm thẳng xuống mặt đất. Tiêu Viêm nhìn đối thủ của mình, gằn giọng nói: "Đánh chán rồi chứ, bây giờ đến lượt ta." Nương theo âm thanh kia chấm dứt, đấu khí trong cơ thể Tiêu Viêm bắt đầu bùng cháy, lấy hai chân làm trục, song quyền tạo thành tư thế tựa như một cây cung, chỉ trong thoáng chốc đã bắn thẳng về phía Bạch Sơn mà đánh. Và chỉ sau một khắc ngắn ngủi, Tiêu Viêm đã chấn bay tên kia, ép hắn phải lùi lại. Tuy vậy, ngay khi công kích tạm dừng, Tiêu Viêm đột nhiên cảm giác được mình chuẩn bị đột phá. Bởi vậy, hắn phải nhanh chóng ngồi xuống tu luyện. Lúc này đây, nhìn thấy Tiêu Viêm đột phá đúng vào thời khắc quan trọng, đám người Bạch Sơn nhanh như chớp đã toàn lực lao lên đánh thẳng về phía đối thủ của mình. Đến đây thì hết tập 7/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.